Nghệ An là tỉnh nằm ở vị trí trung tâm vùng Bắc Trung Bộ, là địa phương có lịch sử hình thành và phát triển lâu đời, giàu truyền thống cách mạng và tinh thần hiếu học. Với diện tích lớn nhất cả nước, dân số tỉnh Nghệ An đến năm 2020 là trên 3,3 triệu người. Tháng 11 năm 2020, Nghệ An đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 990 năm danh xưng Nghệ An, khẳng định một dấu mốc quan trọng, một chặng đường lịch sử vẻ vang của địa phương. Hòa cùng dòng chảy của lịch sử, hơn 12.000 cán bộ y tế Nghệ An đã đoàn kết một lòng cố gắng, phấn đấu trưởng thành, phát triển y tế chuyên sâu, áp dụng nhiều kỹ thuật mới phục vụ bệnh nhân. Hệ thống y tế từ tỉnh đến cơ sở xã, phường, thôn, bản, làng đã được củng cố và ngày càng hoàn thiện. Mạng lưới khám, chữa bệnh, phục hồi chức năng phát triển nhanh chóng theo hướng kỹ thuật chuyên sâu. Đến nay, Nghệ An đã có 13 bệnh viện tuyến tỉnh, 7 bệnh viện đa khoa cấp huyện, 21 trung tâm y tế tuyến huyện, thành thị và 16 bệnh viện tư nhân. Bằng tinh thần trách nhiệm và tấm lòng yêu thương người bệnh, đội ngũ thầy thuốc Nghệ An đã không ngừng nâng cao y đức và trình độ chuyên môn nghiệp vụ, hoàn thành tốt nhiệm vụ chăm sóc và bảo vệ sức khỏe của nhân dân. Ra đời vào tháng 6 năm 1985, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An trải qua nhiều giai đoạn chuyển giao, tách nhập từ Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh. Cơ sở vật chất thiếu thốn, lại chịu sự tác động không nhỏ của cơ chế thị trường. Nhưng tập thể lãnh đạo, công nhân viên chức bệnh viện qua các thời kỳ đã nỗ lực vượt qua khó khăn, không ngừng học tập, rèn luyện và phấn đấu để nâng cao tay nghề, giữ vững y đức, khẳng định vị thế của bệnh viện tuyến tỉnh. Từ đó đến nay, hơn 1/3 thế kỷ đã trôi qua, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Bộ Y tế, Sở Y tế và các ban ngành, đoàn thể, hoạt động của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã dần đi vào nền nếp, hiệu quả. Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An là bệnh viện chuyên khoa hạng 1, tuyến chuyên môn cao nhất về khám chữa bệnh trong lĩnh vực sản phụ khoa và nhi khoa của tỉnh Nghệ An. Những năm qua, với việc đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào công tác khám chữa bệnh, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã góp phần làm giảm chi phí và thời gian khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân. Trải qua chặng đường gần 40 năm xây dựng và phát triển, từ quy mô 150 giường bệnh khi thành lập, đến nay, bệnh viện có quy mô 1.200 giường bệnh, thực kê 1.608 giường bệnh, 41 khoa phòng, trung tâm. Với tầm nhìn làm chủ các kỹ thuật cao và kỹ thuật chuyên sâu, khởi nguồn từ nguồn nhân lực chất lượng cao, bệnh viện luôn chú trọng việc thu hút tuyển dụng nhân tài, đào tạo liên tục, cập nhật những kiến thức, mang lại nhiều dịch vụ y tế hiện đại, tiên tiến để người dân được hưởng những dịch vụ chăm sóc sức khỏe chu đáo, toàn diện. Tổng số cán bộ viên chức tính đến thời điểm hiện tại là 1.121 cán bộ, trong đó có 320 bác sĩ, 6 tiến sĩ, 23 bác sĩ chuyên khoa 2, 30 bác sĩ chuyên khoa 1, 43 thạc sĩ, 539 điều dưỡng, kỹ thuật viên. Sức mạnh tri thức, kết hợp chuẩn mực trong y đức, chăm sóc, sẻ chia cùng tâm tư người bệnh là giá trị cốt lõi tạo nên y hiệu bệnh viện. Trong những năm qua, tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, sự phối hợp chặt chẽ giữa hệ sản phụ khoa với chuyên khoa nhi giúp nâng cao chất lượng điều trị trẻ sơ sinh bệnh lý, đặc biệt là nhóm dị tật bẩm sinh. Việc phối hợp được bắt đầu từ việc tham vấn, hội chẩn liên tục và theo dõi các thai kỳ có phát hiện dị tật bẩm sinh tại trung tâm sàng lọc, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh. Các phụ huynh của bé được tư vấn chu đáo, kỹ lưỡng trong thời kỳ mang thai và được chuẩn bị tâm lý tốt cho việc sinh nở cũng như can thiệp điều trị ngay sau sinh. Tiếp theo đó là sự phối hợp trong hồi sức và hỗ trợ trẻ sau sinh ngay tại phòng sinh cũng như chuyên khoa sơ sinh, hồi sức sơ sinh hoặc chuyển mổ cấp cứu những trường hợp nguy cơ cao để đảm bảo trẻ sinh ra được hồi sức kịp thời với hệ thống lồng ấp chuyên biệt, máy thở, hệ thống monitor theo dõi chỉ số sinh tồn liên tục. Việc phối hợp giúp cho việc can thiệp điều trị chủ động, thuận lợi hơn và tránh mất những khoảng thời gian vàng quý báu để cứu trẻ. Nhờ đó, với sự phối hợp nhịp nhàng của Bệnh viện chuyên khoa sản và nhi, thời gian qua, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị thành công rất nhiều trường hợp dị tật bẩm sinh nặng như hở thành bụng, tim bẩm sinh, sơ sinh, non tháng, nhẹ cân.
bệnh viện đã không ngừng đầu tư, nâng cao trình độ khoa học công nghệ cho cán bộ viên chức, nâng cấp hạ tầng thiết bị để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh. 5.730 danh mục kỹ thuật của bệnh viện đã được phê duyệt. Nhờ đó, bệnh viện đã triển khai thành công nhiều kỹ thuật cao, cứu sống nhiều ca bệnh khó ở tất cả các lĩnh vực nhi khoa, sản phụ khoa, sàng lọc chẩn đoán trước sinh và sau sinh. Một số kỹ thuật cao chuyên khoa nhi như thở máy HFO, lọc máu liên tục, hạ thân nhiệt, can thiệp tim mạch, phẫu thuật tim hở, cấy điện cực ốc tai, chấn thương sọ não, phẫu thuật lác mắt, phẫu thuật khe hở môi vòng miệng, triển khai và thực hiện chăm sóc trẻ sơ sinh non tháng nhẹ cân bằng phương pháp kangaroo, nuôi sống thành công nhiều trẻ sinh cực non từ 25 đến 28 tuần, cân nặng ít hơn 1.000 gram, trẻ sinh non bị tim bẩm sinh phức tạp. Nhiều bệnh lý tim bẩm sinh phức tạp như đảo gốc động mạch, Phalo 4, bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi, kênh nhĩ thất toàn phần, bán phần, tim ba buồng nhĩ, thông liên thất, thông liên nhĩ đã được các bác sĩ bệnh viện Sản Nhi phẫu thuật điều trị thành công. Đặc biệt, bệnh viện thực hiện phẫu thuật tim bằng phương pháp mổ ít xâm lấn qua đường lách. Khi sinh ra thì gia đình cũng được sự tư vấn của các y bác sĩ ở bệnh viện Sản Nhi Nghệ An. Thì bố mẹ cũng xác định là rất là khó khăn trong quá trình để cứu sống của được bé. Nhưng mà đến thời điểm sau 99 ngày bé nằm tại bệnh viện Sản Nhi thì gia đình đã được đón cháu về nhà, và các cái bệnh lý bệnh nền của cháu thì được các bác ở đấy là xử lý một cách triệt để. Đối với gia đình thì ơn của các bác ở bệnh viện Sản Nhi là giống như là người cha người mẹ thứ hai của cháu ấy, nên là nói chung là nếu mà nói về niềm vui thì không có cái niềm vui nào mà tả xiết. Bên cạnh đó, kỹ thuật cao của chuyên ngành sản phụ khoa cũng được bệnh viện song song phát triển. Nhiều kỹ thuật hạng đặc biệt, tuyến trung ương đã được triển khai thuần thục tại bệnh viện trong thời gian qua, như phẫu thuật ung thư tử cung, phẫu thuật bảo tồn tử cung trong rau cài răng lược, phẫu thuật cắt tử cung hoàn toàn, 2 phần phụ, mạc nối lớn, điều trị ung thư buồng trứng, nuôi cấy nhiễm sắc thể từ tế bào ối, phẫu thuật nội soi sa sinh dục nữ, đặt mảnh ghép tổng hợp điều trị sa tạng vùng chậu, phẫu thuật TOT điều trị són tiểu, giảm đau trong đẻ và sau phẫu thuật, triển khai phòng vắt trữ sữa mẹ. Tại bệnh viện, chỉ định mổ lấy thai luôn được kiểm soát ở mức thấp. Năm 2021 là 34,5%. Các sản phụ được tư vấn, chăm sóc, theo dõi quá trình chuyển dạ sát sao để có chỉ định phương pháp sinh tối ưu nhất. Với tầm quan trọng của sinh nở tự nhiên, đó là sức khỏe của cả mẹ và thai nhi đều tốt hơn, nên tỷ lệ sản phụ khoa lựa chọn đẻ thường cao hơn hẳn tỷ lệ đẻ mổ. Vinh dự là một trong 5 trung tâm sàng lọc của cả nước, được thành lập từ năm 2017. Trung tâm sàng lọc chẩn đoán trước sinh và sơ sinh Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An là cơ sở duy nhất của khu vực Bắc Trung Bộ, được Tổng cục Dân số Kế hoạch Gia đình, Bộ Y tế đầu tư trang thiết bị y tế hiện đại và đội ngũ nhân lực giàu kinh nghiệm. Trung tâm đã triển khai nhiều kỹ thuật về sàng lọc trước sinh như xét nghiệm double test, triple test, tiền sản giật, thalassemia, chẩn đoán trước sinh như chọc ối làm karyotyp, PCR, huỳnh quang định lượng, BOP, thalassemia, siêu âm hình thái thai, mang lại hiệu quả cao trong chăm sóc sức khỏe bà mẹ, thai nhi. Bệnh viện đã tăng cường tiếp nhận chuyển giao kỹ thuật từ các bệnh viện tuyến trung ương, thường xuyên mời chuyên gia đầu ngành trong các lĩnh vực chuyên môn để vừa trực tiếp khám, chữa bệnh, vừa đào tạo cho đội ngũ cán bộ chuyên môn của bệnh viện theo hình thức cầm tay chỉ việc. Riêng trong năm 2022 đã có 42 đợt chuyên gia tuyến trên về hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật tại bệnh viện. Một cái kế hoạch chiến lược của chúng tôi là sẽ hỗ trợ cùng với Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An trở thành một cái điểm chuyên sâu về nhi khoa tại tỉnh Nghệ An và trong khu vực Bắc Trung Bộ. Và về phía Bệnh viện Trung ương thì chúng tôi cũng sẽ cam kết xem xét tất cả những cái chuyên đề sâu mà về phía Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An yêu cầu, và chúng tôi sẽ lên cái kế hoạch để có thể đào tạo cho từng phần trong kế hoạch ngay trước mắt, kế hoạch 3 năm, 5 năm để có thể tiến tới được một chuyên sâu, một cái chuyên ngành mà chúng tôi đã cùng nhau ký kết. Để tiếp tục nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân, bệnh viện tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu, trao đổi chuyên môn tại các hội thảo, hội nghị khoa học chuyên ngành,
ứng dụng các kỹ thuật mới vào chẩn đoán, cấp cứu, điều trị, nâng cao chất lượng chăm sóc người bệnh chuyên nghiệp và hiệu quả. Hàng năm, bệnh viện có trên 40 đề tài nghiên cứu khoa học cấp cơ sở, cấp tỉnh. Điểm nhấn trong chất lượng quản trị bệnh viện đó là ứng dụng công nghệ thông tin, quản lý tất cả các hoạt động, theo dõi, kiểm soát, đưa ra những chiến lược phát triển toàn diện, kết hợp giữa chất xám con người và công nghệ, tạo nên môi trường chăm sóc sức khỏe thông minh. Từ ngày 1 tháng 6 năm 2021, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An là bệnh viện thứ 11 trong toàn quốc và là bệnh viện tuyến tỉnh đầu tiên của khu vực Bắc Trung Bộ ứng dụng bệnh án điện tử. Công tác quản lý chất lượng đã thấm nhuần trong tất cả các hoạt động, trở thành văn hóa chất lượng của bệnh viện. Tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cải tiến quy trình khám bệnh, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý điều hành và quản lý khám chữa bệnh. Bệnh viện đã xây dựng 1.091 quy trình kỹ thuật chuyên môn, ban hành tài liệu lưu hành nội bộ, đồng thời ban hành 99 quy trình quản lý hành chính cấp bệnh viện và đã xây dựng 157 quy trình quản lý hành chính cấp khoa, phòng, trung tâm. Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An là một bệnh viện hạng 1, là một trong những bệnh viện sản nhi lớn nhất toàn quốc. Định hướng phát triển của bệnh viện từ nay đến năm 2025 và 2030 là phải trở thành bệnh viện tuyến cuối của khu vực Bắc Trung Bộ. Để tiếp theo cái định hướng này thì chúng tôi đã có một cái chiến lược để phát triển bệnh viện cả về cơ sở vật chất, cả về nhân lực. Về cơ sở vật chất thì hiện tại chúng tôi đã có cái quy hoạch, tuy rằng ở trong một khuôn viên chật hẹp nhưng bệnh viện đã hoàn thành một cái quy hoạch và sử dụng cái nguồn vốn tự chủ và không tự chủ để xây dựng một cái tòa nhà 15 tầng và 2 tòa nhà 7 tầng để phục vụ cho bệnh viện. Và dự kiến đến năm 2025, 2026 thì bệnh viện sẽ có 60 khoa phòng và khoảng 5 trung tâm. Đấy. Và sẽ thực hiện đa số các kỹ thuật tuyến trung ương ở tại bệnh viện Sản Nhi. Để làm được như vậy thì chúng tôi phải chú trọng công tác đào tạo cán bộ. Hiện nay thì bệnh viện rất là quan tâm đến công tác đào tạo cán bộ với nhiều loại hình đào tạo khác nhau. Đào tạo tại chỗ, đào tạo ở các bệnh viện tuyến trung ương, đào tạo dài hạn, đào tạo cầm tay chỉ việc và đặc biệt phối hợp với Sở Y tế mở các cái lớp sau đại học ở tại địa bàn tỉnh Nghệ An để tạo điều kiện thuận lợi cho anh em nâng cao trình độ. Ngoài đào tạo về chuyên môn thì chúng tôi còn quan tâm đến đào tạo về trình độ về quản lý cho các cán bộ quản lý và trình độ quản trị. Rồi bệnh viện phấn đấu để tạo ra một cái môi trường làm việc tốt. Ở đây cả là môi trường cho bệnh nhân, môi trường cho người nhà bệnh nhân, môi trường cho bác sĩ, cho điều dưỡng. Cái môi trường ở đây chúng tôi muốn tạo ra là một cái môi trường làm việc minh bạch về thông tin, tạo điều kiện cho mọi người đều có cơ hội phát triển như nhau để mọi người phấn đấu. Ba nữa là cố gắng đầu tư trang thiết bị để anh em thầy thuốc có điều kiện để thể hiện được cái khả năng và trình độ chuyên môn của mình. Tất cả nhân viên Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An chung sức đồng lòng xây dựng bệnh viện chuẩn mực về chuyên môn, nhân văn trong ứng xử với đồng nghiệp, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, tạo một hệ thống chuẩn mực về y đức, giá trị cốt lõi, phát triển bệnh viện bền vững. Công tác trợ giúp người bệnh là một hoạt động quan tâm đặc biệt. Bệnh viện đã tổ chức đội tiếp đón, chỉ dẫn, cung cấp thông tin, giới thiệu về dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh của bệnh viện cho người bệnh ngay từ khi người bệnh vào khoa khám bệnh. Năm qua, bệnh viện đã trực tiếp thăm hỏi, hỗ trợ kinh phí điều trị cho bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, tiếp nhận và trao tặng quà của Mạnh Thường Quân hỗ trợ cho bệnh nhân khó khăn đang nằm điều trị tại các khoa trong bệnh viện. Hoạt động công tác xã hội tại bệnh viện đã góp phần không nhỏ cho việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, phục vụ nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho nhân dân trong và ngoài tỉnh, là điểm tựa, đỡ đần cho bệnh nhân nghèo, giúp họ có thêm nghị lực vượt qua bệnh tật. Hoạt động này cần tiếp tục được phát huy, góp phần tạo sự hài lòng cho bệnh nhân và thân nhân người bệnh. Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An chúng tôi sẽ nỗ lực phấn đấu không ngừng, tự hào mang y hiệu Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An vươn xa, trở thành bằng chứng cho chất lượng và niềm tin. Chúng tôi sẽ luôn luôn học hỏi, rèn luyện để cùng nhau viết tiếp bản hùng ca. Sản vui, nhi khỏe, mẹ trẻ bình an.